Chào các bạn! Công việc chính của một tiếp viên hàng không là đảm bảo sự an toàn cũng như sự thoải mái cho hành khách. Nhưng trước khi đặt chân đến những miền đất mới với tư cách là một tiếp viên hàng không, bạn sẽ phải vượt qua một khóa đào tạo kéo dài từ 2 tới 3 tháng, rất là căng thẳng và mệt mỏi theo yêu cầu của từng hãng hàng không. Lúc nhận được tin báo trúng tuyển, thật sự là vô cùng phấn khích. Tuy nhiên, chặng đường học hành phía trước của bạn thì cực kỳ gian truân và bạn cần phải chuẩn bị thật tốt. Video này sẽ giúp cho bạn không bị bỡ ngỡ trước những kiến thức quá mới lạ. Mặc dù mỗi hãng hàng không khác nhau, nhưng bạn thường sẽ phải học hơn 20 môn học. Bạn phải hoàn thành các bài học trên lớp, các bài thực hành, vô số bài kiểm tra viết cũng như các bài kiểm tra thực hành. Bạn sẽ phải làm bài kiểm tra viết hầu như mỗi ngày để kiểm tra lại kiến thức của bài học hôm trước. Có một số hãng gọi nó là bài kiểm tra buổi sáng. Bạn phải vượt qua bài kiểm tra với số điểm tối thiểu là 80 trên 100. Nếu bạn được 79 thì bạn có một cơ hội được làm lại bài kiểm tra. Tốt nhất là bạn nên ghi chú cẩn thận từng bài học và học cật lực vào buổi tối để sáng hôm sau có thể vượt qua bài kiểm tra trên lớp. Ngày đầu tiên bạn sẽ được giới thiệu về hãng hàng không. Bạn sẽ tìm hiểu về lịch sử, tầm nhìn, sứ mệnh, giá trị cốt lõi, văn hóa cũng như nội quy quy định của hãng hàng không. Bạn sẽ được dặn dò và giải thích về tất cả những điều bạn được phép làm hay không được phép làm từ ngày hôm nay, vì bây giờ bạn đã là nhân viên của công ty và bạn phải tuân theo nội quy. Kế tiếp, bạn sẽ học môn xây dựng hình ảnh người tiếp viên hàng không chuyên nghiệp. Môn này có những hãng hàng không đào tạo từ 5 tới 7 ngày, nhưng cũng có những hãng hàng không đào tạo trong 2 hoặc 3 ngày. Môn này là môn mà các bạn nữ rất là thích vì các bạn sẽ được học cách dưỡng da, nghệ thuật trang điểm, làm tóc. Bạn cũng sẽ được học về cách mặc và bảo quản đồng phục. Và một phần vô cùng quan trọng để làm nên hình ảnh chuyên nghiệp của người tiếp viên hàng không đó chính là các tư thế khi đi, khi đứng, khi ngồi, các cử chỉ, phong cách khi bạn mặc đồng phục đi bay và cả khi bạn mặc thường phục. Có những hãng còn đào tạo các tiếp viên hàng không cả về những quy tắc khi ăn uống, khi dự tiệc và khi ở tại khách sạn để đảm bảo đội ngũ của họ sẽ là những người hoàn hảo nhất, vì tiếp viên hàng không chính là hình ảnh đại diện cho hãng hàng không. Môn kế tiếp bạn sẽ học là môn chăm sóc khách hàng. Trong môn này, bạn sẽ học các kỹ năng nhận diện khách hàng, xác định nhu cầu của khách hàng, kỹ năng giao tiếp và xử lý tình huống. Bạn cũng sẽ học cách giao tiếp và chăm sóc hành khách đặc biệt như hành khách khuyết tật, trẻ em, phụ nữ có thai, người già, vân vân. Một môn rất quan trọng là quy trình và kỹ năng phục vụ trên chuyến bay. Bạn sẽ học về quy trình chuyến bay và trình tự cũng như kỹ năng phục vụ các loại thức ăn và đồ uống. Bạn cũng sẽ học về các loại thức ăn đặc biệt như thức ăn cho người ăn kiêng, thức ăn theo tôn giáo, thức ăn theo bệnh lý, thức ăn trẻ em, dị ứng thực phẩm, vân vân. Bạn phải nắm rõ tên gọi, thành phần và kỹ năng phục vụ. Ví dụ bạn phải tuân theo những quy tắc rất là phức tạp khi phục vụ thức ăn của người Do Thái. Bạn cũng sẽ học về hàng hóa nguy hiểm. Hàng hóa nguy hiểm là loại hàng hóa có chứa các chất nguy hiểm khi vận chuyển có khả năng gây nguy hại đến tính mạng, sức khỏe con người, môi trường, an toàn và an ninh quốc gia. Bạn phải nhận biết được 9 loại hàng hóa nguy hiểm, cũng như nắm rõ những loại nào, khối lượng bao nhiêu thì được phép mang trong hành lý xách tay lên máy bay và những loại nào thì phải để ở trong hành lý ký gửi. Sơ cấp cứu là một môn học vô cùng hữu ích. Bạn sẽ được học những kiến thức và kỹ năng sơ cứu như kỹ thuật hồi sinh tim phổi, xử lý bỏng, xử lý hóc dị vật, kỹ thuật cố định gãy xương tạm thời, cầm máu, băng bó vết thương, đỡ đẻ, vân vân và cả quy trình xử lý nếu có khách qua đời trên chuyến bay. Máy bay là ngôi nhà thứ hai của bạn nên bạn phải nắm rõ trong nhà mình có những gì và cách sử dụng ra sao. Bạn sẽ được học về trang thiết bị và hệ thống trên máy bay để hiểu và sử dụng thành thạo tất cả các trang thiết bị về an toàn bay, hệ thống chiếu sáng, trang thiết bị chữa cháy, thoát hiểm, hệ thống thông tin liên lạc, trang thiết bị trong bếp, vân vân.
và quy trình xử lý nếu thiết bị hay hệ thống không hoạt động. Môn quy trình an toàn bay chắc chắn đạt giải môn khó nhất trong mấy chục môn học của tiếp viên hàng không. Bạn sẽ phải học về quy trình an toàn bay trong trường hợp bình thường và quy trình trong trường hợp khẩn nguy. Bạn sẽ phải biết cách chữa cháy, biết cách xử lý trong trường hợp máy bay bị mất áp suất, thoát hiểm khi máy bay hạ cánh trên mặt nước hay trên cạn, vân vân. Và bạn chỉ có 90 giây để sơ tán toàn bộ mấy trăm hành khách ra khỏi máy bay. Một môn khác cũng rất quan trọng là an ninh hàng không. Bạn sẽ được đào tạo để đảm bảo an ninh tốt cho bản thân khi bạn ở khách sạn, lúc tới sân bay và an ninh của chuyến bay. Bạn sẽ học để biết cách xử lý trong trường hợp có khủng bố hay có bom trên máy bay. Những môn học khác bạn cũng sẽ được đào tạo là khí tượng học, hệ thống quản lý an toàn, luật hàng không và các quy định cho tiếp viên hàng không, phát thanh trên chuyến bay, cân bằng trọng tải, chính sách về vé, CRM. Ngoài các bài học và bài kiểm tra trên giấy hay trên máy tính, bạn sẽ có những bài kiểm tra thực hành như mở và đóng cửa máy bay, sử dụng các trang thiết bị an toàn, chữa cháy, sơ tán hành khách, thoát hiểm trên nước và trên cạn, vân vân. Trong 2 tuần cuối cùng, bạn sẽ được lên những chuyến bay thật và giáo viên của bạn sẽ đánh giá kiến thức và năng lực của bạn. Thời gian này cũng rất là căng thẳng, nhưng nó sẽ trôi qua nhanh và bạn sẽ được chính thức trao cho đôi cánh và trở thành một tiếp viên hàng không thực thụ. Những vất vả khi bạn ôn thi đại học thực sự không là gì nếu so sánh với khóa đào tạo tiếp viên hàng không. Khóa đào tạo tiếp viên hàng không thực sự vô cùng gian khổ và có cả nước mắt, vì bạn vừa phải học hết sức tuân theo kỷ luật khắt khe như trong quân đội và luôn luôn phải giữ gìn hình ảnh đẹp và chỉn chu cho dù bạn có mệt đến thế nào. Có nhiều bạn đã bỏ cuộc giữa chừng vì không chịu nổi áp lực học hành cũng như sự nghiêm khắc trong kỷ luật. Chính vì vậy, nếu bạn vượt qua được thì bạn sẽ hết sức tự hào về bản thân mình và bạn sẽ hiểu là để trở thành một tiếp viên hàng không thì không phải là điều dễ dàng. Nếu bạn có câu hỏi gì thì viết dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn bạn và hẹn gặp bạn ở video sau.